leo lên vách đá dựng đứng như những lưỡi dao, tập kích cảng Bồ Tát. Lão ban trưởng lấy thân mình làm thang, gồng mình cho 9 người leo lên đỉnh. Khi quân địch còn đang chế nhạo xích sắc quân đoàn không thể bay lên, Tử Thần đã mang theo đại đao, lặng lẽ giáng xuống từ phía sau chúng. Xử lý chúng, xông lên theo tôi. Địch Hy phía sau kìa, phía sau có người. Cuồng cá bóp cò. Đồ chơi tiểu liên ở khoảng cách chưa đầy 10 mét tuôn ra những con rắn độc đầy sự hủy diệt. 3 tên địch đang định quay đầu bắn trả, còn chưa kịp nhìn rõ ai tới, trước ngực đã nở rộ những đóa hoa xi dâu, ngã gục xuống bùn nước như những con rối đứt dây. Tốc độ gió cấp 3, khoảng cách 25 mét. Điều chỉnh góc bắn. Ánh lửa lóe lên. Một tên đang vung thanh đao chỉ huy, định tập hợp tàn quân của quân địch. Ăn kẹo ngay giữa trán, ngã ngửa xuống vách núi. Nhưng nỗi sợ thực sự đến từ kẻ nhặt đao thầm nặng kia. Lão ban trưởng không dùng đồ chơi. Trong phạn 6 chưa đầy 2 mét, thanh đại đao thắt lụa đỏ đẫm xi dâu chính là vị vua của chiến trường này. Sống đao nặng nề mang theo tiếng xé gió, giáng mạnh vào gáy kẻ địch. Quân địch còn chưa kịp kêu một tiếng, đã mềm nhũn ngã xuống bùn đen. Lại có thêm 2 tên địch bao vây tới. Lão ban trưởng mạnh mẽ bước tới một bước, bùn nước dưới chân bắn tung tóe. Đại đao vẽ một đường bán nguyệt hoàn hảo. Lửa đỏ rực cháy như ngọn lửa trong mưa. Hay lắm. Cút đi, là quỷ đó. Chúng từ trên trời bay xuống kia. Sự hoảng loạn lan rộng như dịch bệnh. Khi tiếng đồ chơi của địch hoàn toàn im bặt, chủ lực đại đội tiên đao phía dưới tràn lên như thủy triều. Vài chiến sĩ xông lên điểm cao nhất. Trong tiếng kèn đồng vang dội, lá cờ đỏ đã bị ám đen bởi khói súng, tung bay phần phật trong gió mưa, cắm trên đỉnh núi Bồ Tát. Kiểm tra trang bị, dọn dẹp chiến trường. Ưng Nhãn và Cuồng Ca đồng thanh đáp lời, bắt đầu thành thục lục soát những người đã nằm xuống, thu gom kẹo đồng và đồ chơi nổ. Trò chơi sẽ làm mờ đi một số nhận thức của người chơi. Cảnh tượng la liệt trông có vẻ đầy xi dâu, nhưng không khiến họ cảm thấy khó chịu. Lúc này lão ban trưởng chậm rãi nhấc tay, muốn cắm thanh đồ chơi lại sau lưng. Đây là một động tác không thể đơn giản hơn đối với một lão binh như lão ban trưởng. Nhắm mắt cũng có thể hoàn thành. Thế nhưng ngay khi tay phải ông đưa lên giữa chừng, khoảnh khắc khửu tay vừa mới gặp lại, thanh đồ chơi lớn được coi là vật may mắn kia lại đột nhiên rơi khỏi tay lão ban trưởng, rơi nặng nề xuống nền đá vụn. 5 ngón tay ở bàn tay phải của lão ban trưởng đang co quắp kịch liệt trông cực kỳ đáng sợ. Thật là quái đản quá đi mà. Lạnh đến mức tôi không cầm nổi đồ chơi nữa. Mất mặt, thật quá mất mặt. Nhìn cái gì, chưa thấy bao giờ à? Trượt tay thôi, mau làm việc đi. Cuồng Ca nhìn chằm chằm vào lão ban trưởng. Anh nhớ lại cảnh dưới vách đá dựng đứng. Người đàn ông lớn tuổi đã làm thang người đó, đã chống đỡ sức nặng của 9 người trang bị đầy đủ. Sức nặng của những người đàn ông trưởng thành suốt hơn 20 phút đồng hồ, toàn bộ trọng lượng đều ép lên bàn tay này. Ban trưởng, đi băng bó cho Tiểu Lục đi. Em lấy cái này ra. Lão ban trưởng định nói gì đó, Nhuyễn Nhuyễn đã sải bước qua vũng bùn, nắm chặt lấy cổ tay phải của lão ban trưởng. Đừng động vào, cô bé. Đừng cử động, em là quân y. Trong phòng livestream, hàng vạn bình luận ngay lập tức ngập tràn trong nước mắt. Phần da thịt ở kẽ ngón cái bàn tay đó đã rách nát hoàn toàn. Những sợi cơ màu đỏ xi dâu đang rung lên trong gió lạnh. Móng tay đã bị lật mất 3 cái. 2 kẽ móng còn lại dính đầy bùn đen và đá vụn. Đáng sợ hơn là phần cẳng tay, cả cánh tay sưng vù đến tím tái. Cảm tưởng như giây tiếp theo mạch máu sẽ vỡ tung. Đây là con sói mà anh nói sao? Anh muốn bỏ luôn cánh tay này à? Chỉ là bị chật khớp thôi. Nghỉ một lát là ổn. Lúc trước hành quân, thương tích nặng hơn thế này gặp đầy rồi. Thấy Nhuyễn Nhuyễn chắp 2 tay lại, dùng sức xoa cho nóng lên. 2 lòng bàn tay đột ấn lên cánh tay sưng vù của lão ban trưởng, bắt đầu xoa bóp điên cuồng, muốn ép cho những vết máu bầm tan ra. Ngay lúc này, dưới sườn đèo vang lên tiếng bước chân dồn dập. Lão ban trưởng của tiểu đội tiên phong đâu rồi? Mau buông ra, không được để đại đội trưởng thấy. Ở xích sắc quân đoàn, tiểu đội tiên phong không cần thương binh. Một khi bị lộ, lão ban trưởng sẽ bị ép rời khỏi tiền tuyến. Nhưng cầu lộ định ngay phía trước rồi.
Bác ấy làm sao chịu rời đi? Ưng Nhãn không nói một lời, trực tiếp bước lên một bước. Thân hình gầy gò đó như một bức tường, chắn chặt giữa lối vào đường nối và lão ban trưởng. Ban trưởng nhanh lên, đại đội trưởng lên đây mất 30 giây nữa. Chỗ này là góc khuất. Cuồng ca và vài chiến sĩ khác trông như đang chỉnh đốn trang bị, thực chất là ăn ý vây thành một vòng bán nguyệt, đem Nhuyễn Nhuyễn và lão ban trưởng che chắn kỹ càng ở bên trong. Mọi người, Nhuyễn Nhuyễn nghiến răng, các khớp ngón tay miết mạnh qua cơ bắp của lão ban trưởng. Lão ban trưởng nghiến chặt răng, nhất quyết không phát ra một tiếng nào. Lão ban trưởng. Đại đội trưởng nhìn lão ban trưởng một lượt. Sắc mặt lão ban trưởng trắng bệch, khóe miệng vẫn hơi co giật, nhưng khí chất của một chiến thần vẫn không hề tan biến. Thương vong thế nào? Toàn bộ vẫn còn sống. Xin chỉ thị, làm tốt lắm. Trung đoàn trưởng nói rồi, trận này đánh rất đẹp, nhưng không có thời gian ăn mừng đâu. Mệnh lệnh của trung đoàn, toàn trung đoàn phải đến được cầu Lư Định trong vòng 2 ngày. Lại thêm 250 dặm nữa, chúng ta phải đến trước viện binh của địch. Các chú vẫn là đội mũi nhọn, không tiếp tế, không viện binh. Dù phải dùng răng cắn, cũng phải mở cho tôi một con đường. Rõ, chỉ cần còn một hơi thở, dù phải bò cũng sẽ bỏ qua. Đại đội trưởng vội vàng rời đi. Bóng lưng thẳng tắp của lão ban trưởng lúc đó sừng sững như một ngọn tháp. Được rồi, tập hợp, xuất phát. Lão ban trưởng vừa bước đi, cơ thể đột nhiên lảo đảo, đầu gối phải của bác cũng đã bị thương trên vách đá. Một bàn tay vững chãi đã đỡ lấy bác. Ban trưởng, bàn tay này còn phải để dành đánh cầu Lư Định đấy, hãy tiết kiệm mà dùng. Này, nghe lời đi, tay của lão từ đây là sắt đúc đấy. Lớn tướng thế này rồi mà còn khóc nhè à? Ai khóc chứ, chỉ là mưa làm cay mắt thôi. Toàn đội chú ý, mục tiêu cầu Lư Định, chạy bước đều, bước. Cuồng ca, Ưng Nhãn, Nhuyễn Nhuyễn tiến vào chiến trường trường chinh chân thực nhất. Trận chiếm cầu Lư Định, nhiệm vụ yêu cầu hành quân thần tốc 329 dặm trong 24 giờ. Toàn đội chú ý, mục tiêu cầu Lư Định, chạy bước đều, bước. Các chiến sĩ như mũi tên rời cung, lao thẳng vào bùn lầy. Lão ban trưởng hít sâu một hơi, cúi người xuống, bàn tay trái vẫn còn co giật vì đau đớn dữ dội, vươn về phía trước nồi hành quân dưới đất. Một bóng người nhanh như chớp. Ưng Nhãn nhanh tay chộp lấy chiếc nồi sắt, quăng lên tấm lưng gầy guộc nhưng kiên cường của mình. Này, đó là đồ của tôi mà. Phải, bác là ban trưởng, chịu trách nhiệm dẫn đường. Mấy việc tốn sức này cứ giao cho những kẻ trâu bò như bọn tôi. Cuồng ca bám sát ngay phía sau. Thể lực của anh ta lúc này nhờ bác của lão ban trưởng mà đạt đến đỉnh phong. Anh ta đột ngột đưa tay ra, giật lấy túi lương khô bên hông lão ban trưởng và cả món đồ chơi dự phòng kia nữa. Chẳng nói chẳng rằng, treo ngay lên người mình. Còn cái này nữa, nặng quá, lắc lư làm hoa cả mắt. Để tôi đeo giúp bác. Cuồng ca nói xong, cũng chẳng đợi lão ban trưởng kịp phản ứng, co giò chạy đuổi theo luôn. Ưng Nhãn và Nhuyễn Nhuyễn dù không đeo nổi đồ nặng, nhưng khi đi ngang qua lão ban trưởng, anh ta đã cố ý lấy ống che nhẹ tên của mình đổi cho ông ấy, rồi đem bình gốm thô đầy ắp nước đang nặng trĩu của lão ban trưởng treo lên cổ mình. Ban trưởng nhanh lên, tụt lại phía sau là chúng ta bị mắng đấy. Lão ban trưởng đứng ngẩn ra đó, hai tay trống trơn, sức nặng vốn đã quen thuộc bỗng dưng biến mất, khiến ông ấy vậy mà lại nảy sinh một chút lúng túng vì không quen. Lũ danh con này, chờ lão tử với, chạy nhanh thế định đi đầu thai à? Trời dần tối, đội quân tiên phong đã tiến lên được 90 dặm. Đó là 90 dặm vừa chạy vừa đánh. Lão ban trưởng xông pha phía trước nhất, như một con sói cô độc kiên cường. Ông ấy cúi thấp đầu, cánh tay phải ép chặt vào hông. Ngay cả khi ở khúc quanh ngọn núi phía trước vang lên những tiếng súng giao tranh thưa thớt, ông ấy cũng như không nghe thấy gì, chỉ máy móc vung cánh tay trái điên cuồng tăng tốc. Ưng Nhãn, không đúng lắm. Lão ban trưởng nghe tiếng súng mà sao không thấy phấn khích nữa, chẳng giống ông ấy chút nào. Có phải vì lúc nãy đại đội trưởng nói không có tiếp tế nên ban trưởng thấy tủi thân rồi không? Tiếp tế ư? Các người thật sự nghĩ đại đội trưởng không có gì để cho sao? Đại đội trưởng xông lên, giơ tay phải lên, không hề vỗ vào vai phải của lão ban trưởng như mọi khi, mà cố tình lách người qua, vỗ thật mạnh vào vai trái của lão ban trưởng. Trong mắt những người lính già như vậy, vị trí vỗ vai chính là tờ phiếu khám sức khỏe. Đại đội trưởng đã nhìn thấu cánh tay phải đã hỏng kia.
nên mới giao một nhiệm vụ bất khả thi. Ý là sao? Tiểu đội mũi nhọn là huyết mạch của cả trung đoàn. Đại đội trưởng nói phía sau không còn tiếp tế là đang muốn cho lão ban trưởng một lý do để thất bại trong danh dự. Nếu tiểu đội mũi nhọn bị tụt lại thì đó là vì điều kiện khách quan không đủ, chứ không phải vì lão ban trưởng không còn sức nữa. Bước chân của Nhuyễn Nhuyễn bỗng lảo đảo một chút. Em còn tưởng đại đội trưởng là người lạnh lùng vô tình, nhưng nghe ông Nhãn phân tích xong mới thấy ông ấy đâu có lạnh lùng. Đây rõ ràng là sự dịu dàng đến xé lòng. Đại đội trưởng nhìn ra tay của lão ban trưởng đã hỏng, nhưng ông ấy không nói ra cũng không thu súng của lão ban trưởng. Không đuổi lão ban trưởng về tuyến sau, bởi vì đối với những người như lão ban trưởng, ra đi trên chiến trường không đáng sợ. Đáng sợ nhất là trở thành một kẻ vô dụng, chỉ có thể trố mắt nhìn đồng đội đi liều mạng. Thế nên đại đội trưởng mới đưa ra một nhiệm vụ không thể hoàn thành. Chỉ cần lão ban trưởng chạy không nổi nữa, chỉ cần tiểu đội mũi nhọn chậm lại, lão ban trưởng có thể danh chính ngôn thuận mà rút lui, mang theo cả sự tôn nghiêm của một người lính già. Đây chính là tình nghĩa của họ sao? Câu chuyện này, đây chính là thứ tình cảm hàm xúc của thời đại đó ư? Tôi biết tất cả mọi chuyện, nhưng tôi không nói ra. Tôi chỉ để lại cho anh một đường lui. Nhưng mà lão ban trưởng không hề lùi lại. Lão ban trưởng có hiểu được không? Ông ấy chắc chắn đã hiểu. Đại đội trưởng đường lui đó tôi thấy rồi. Nhưng đôi chân này của lão tử cả đời này chỉ biết xung phong. Lão ban trưởng bỗng nhiên tăng tốc. Ông ấy dùng cánh tay gầy yếu kia vẽ nên một đường vòng cung dứt khoát trong mưa, tuyên cáo với tất cả rằng chỉ cần còn thở, lão tử vẫn là mũi nhọn, mặc kệ cái đường lối chết tiệt đó đi. Ưng Nhãn và Nhuyễn Nhuyễn tăng tốc. Đừng để lão ban trưởng coi thường nếu chúng ta tụt lại, thì đó mới thật sự là tát vào mặt lão ban trưởng. Cùng lúc đó, các đội khai phá lần lượt tiến đến Thập Nguyệt Bình. Sức nóng trong các phòng livestream không giảm mà còn tăng. Dù trên màn hình đa số là đêm đen mịt mù và những người lính lấm lem bùn đất, nhưng cảm giác áp lực từ cuộc hành quân thần tốc đó vẫn khiến vô số khán giả phải thót tim, mồ hôi tay tuôn ra. Tuy nhiên không phải ai cũng có thể đồng cảm. Một số người cho rằng việc hành quân 90 dặm một ngày cũng chẳng có gì ghê gớm. Dù sao thì nhiều đội khai hoang vẫn có thể cắn răng chịu đựng được. Phó bản lần này có cộng dồn thể chất, khiến họ ảo tưởng rằng mình cũng làm được. Cái gọi là thử thách cũng chỉ đến thế thôi. Một lỗ vô tri, người này có ID là Tạ Tổng. Nhìn những bài đăng trên diễn đàn, hắn lạnh lùng chửi một câu. Hắn vừa mới từ phó bản cường độ Đại Độ Hà thoát ra để nghỉ ngơi. Hắn từng leo núi tuyết, băng đồng cỏ, nên hiểu rất rõ nhiệm vụ này không hề đơn giản. Ngày đầu tiên, đa số các đội khai hoang có thể đến được Thập Nguyệt Bình, nhưng không có nghĩa là đến ngày thứ 3 họ có thể tới được. Bên cạnh cầu Lộ Định, viên thủ ID Ba Vân Ảnh tháo mũ via ra, uống một ngụm lớn câu cờ đá, ánh mắt vẫn còn vương chút sát khí chưa tan. Bọn họ thì biết cái quái gì, danh sách đen những kẻ gây rối đã lập xong chưa? Hàng trăm cao thủ cùng ký tên, chúng ta phải cho vài kẻ biết thế nào là sự kính sợ. Một người chơi có ID là Lãng Lý Tiểu Bạch Long đang nhởn nhơ đá văng cánh cửa gỗ của nhà dân, tay xách một con gà mái già vừa cướp được, lớn tiếng quát tháo ông lão đang run rẩy. Ta đang giúp tụi bay đánh giặc, ăn con gà thì đã sao? Đừng có mà không biết điều. Thiết luật đầu tiên của Xích Quân, không lấy cái kim sợi chỉ của dân. Tên này là thổ phỉ, không phải đồng chí của chúng ta. Đã xử lý xong, nhiệm vụ tiếp tục. Toàn mạng chấn động. Đây không phải là sự độc tài trong game, mà là sự tôn kính xuyên không gian và thời gian. Họ tuyệt đối không cho phép trên mảnh đất này, nơi chiến trường xây bằng xương máu của các tiền nhân, có bất kỳ con sâu làm dầu nồi canh nào tồn tại. Lúc này, tại đại sảnh diễn tập chiến thuật quân khu Chu Tước, phía một bên đại sảnh là khu vực buồng thực tế ao. Đèn chỉ báo nhấp nháy liên tục như nhịp thở. Nơi này đang diễn ra một cuộc diễn tập đối kháng cấp trung đoàn đặc biệt. Cả một trung đoàn tân binh đầy đủ quân số đã được đưa vào kịch bản chiếm cầu Lộ Định, đang thực hiện nhiệm vụ ngày thứ 2 hành quân 240 dặm. Cảnh tượng này thật sự quá khắc nghiệt, mắng cho lũ nhóc đó tỉnh cả người ra. Mở mắt ra mà nhìn ba người chơi bình thường kia kìa, đeo nổi trên lưng, tranh nhau mang nặng chạy suốt 90 dặm trong bùn lầy. Một câu than khổ cũng không có. Nếu các cậu ngay cả ý chí này cũng không có, thì đừng có nhận mình là quân nhân. Lão binh làm được, người chơi làm được, lũ tân binh các cậu được ăn chế độ dinh dưỡng đặc biệt, có tư cách gì mà kêu không làm được? Lão ban trưởng run rẩy đưa tay trái ra, cởi nút áo ở cổ tay phải. Động tác của bác ấy cực kỳ chậm chạp. Khi ống tay áo được sắn lên, cánh tay phải cuối cùng cũng lộ ra vẻ đáng sợ. Từ cổ tay đến khuỷu tay, cả cánh tay dưới sưng vù hiện lên màu tím đen, cứ như chỉ cần chạm vào là sẽ nổ tung. Thật là không ra cái thể thống gì. Đó là cảm giác bỏng rát sau khi lạnh đến cực hạn. Bác ấy muốn làm cánh tay này lạnh đi, phải tê dại đi thì ngày mai mới cầm được đồ chơi, mới có thể dẫn đường. Nghe lời nào,
Nghe lời ta đi. Chỉ còn vài trăm dặm đường này nữa thôi. Cùng ca đứng dưới ánh trăng, thân hình cao lớn che khuất phần lớn ánh sáng. Sắc mặt anh lạnh lùng như băng. Ngón tay dùng lực, từng chút một gỡ giải vải từ trong tay lão ban trưởng ra. Hiện tay ném vào vũng bùn. Bác muốn cánh tay này tối nay hoại tử luôn sao? Trên đường hành quân đến cầu Lộ Định, lão ban trưởng bị thương tay phải trong trận Bồ Tát Cương. Đại đội trưởng nhìn thấu nhưng vẫn giữ thể diện. Khi đóng quân nghỉ ngơi vào tháng 10, lão ban trưởng định tự mình xử lý vết thương, nhưng lại bị Cùng Ca, Ưng Nhãn, Nhuyễn Nhuyễn vạch trần. Bác muốn cánh tay này tối nay hoại tử luôn sao? Nhuyễn Nhuyễn bước tới, Nhuyễn Nhuyễn đứng trước mặt lão ban trưởng với khuôn mặt đanh lại, ánh mắt hung dữ đến đáng sợ. Ngay cả lão ban trưởng cũng không khỏi thấy hơi rén. Em ấy ngồi xuống, quan sát cánh tay phải đang tím bên kia. Shizo bị ứ độc rồi, chú định dùng nước lạnh để gây tê thần kinh sao? Giờ thì thấy dễ chịu thật đấy, nhưng mạch máu sẽ co lại. Shizo không can ra được, sáng mai là cánh tay này phải đăng xuất luôn đấy. Làm gì đến mức nghiêm trọng thế? Chỉ là va quẹt chút nên hơi sưng thôi. Trước đây là chuyện cũ rồi. Trước đây chú chưa gặp em, còn giờ chú là lính của em. Cùng Ca và Ưng Nhãn cùng lúc giật mình. Trong quân đoàn đỏ này, lời của quân y chính là mệnh lệnh thép. Ha, được rồi. Nghe theo em hết được chưa? Vậy em bảo phải làm sao? Chứ thế này cũng chẳng ích gì. Cùng Ca giữ chặt lấy vai ông ấy. Cùng Ca im lặng ngồi xuống, hai bàn tay lớn như kìm sắt giữ chặt lấy vai trái của lão ban trưởng. Ban trưởng, có thể sẽ hơi đau đấy. Chú nhịn một chút, vớ vẩn. Lão tử năm xưa còn cạo xương chữa thương được nữa là. Nhuyễn Nhuyễn không thèm nghe ông ấy bốc phét, trực tiếp từ trong túi lấy ra một cuộn gạc sạch đã cuộn sẵn, đưa đến trước miệng lão ban trưởng. Lão ban trưởng ngẩn người một lát, mấy lời cứng rắn định nói đành nuốt ngược vào trong, há miệng cắn chặt lấy miếng gạc đó. Giây tiếp theo, hai tay Nhuyễn Nhuyễn đột ngột bóp chặt lấy. Phần cẳng tay đang tím tái sưng vù, không phải kiểu xoa bóp nhẹ nhàng. Em ấy một tay nắm lấy cổ tay lão ban trưởng, kéo thẳng cánh tay đó lên. Tay còn lại thì gập các ngón tay, tận dụng các khớp xương cứng cáp, nhắm thẳng vào những khối xi dâu bầm ứ động, mà miết mạnh xuống. Toàn bộ cơ bắp trên người lão ban trưởng trong nháy mắt căng cứng đến cực hạn. Cơn xanh trên trán nổi lên cuồn cuộn. Đó là nỗi đau thấu tận tâm can. Cùng Ca giữ chặt lấy cơ thể lão ban trưởng. Anh có thể cảm nhận rõ mồn một, cơ thể dưới lòng bàn tay đang run rẩy kịch liệt. Cảm nhận được sự đau đớn kìm nén của lão ban trưởng khiến trái tim Cuồng Ca thắt lại từng cơn. Nhưng anh không thể buông tay, vì Nhuyễn Nhuyễn vẫn đang tiếp tục thao tác. Phải nhịn, nhất định phải đẩy được ra. Mở ra cho tôi. Trong góc tối tĩnh lặng, chỉ còn tiếng khớp tay miết qua chỗ sưng tấy, tiếng ma sát của các thớ thịt phát ra, và tiếng rên hừ hừ ngày càng dồn dập của lão ban trưởng. Tiếng rên ấy ngày càng yếu ớt đi. Đừng nhìn lại, tuyệt đối đừng quay đầu. Chỉ cần nhìn một cái thôi là tôi sẽ muốn lao lên bắt dừng lại ngay. Nhưng làm vậy mới giữ được mạng, mới giữ được cánh tay còn lại đó. Nhuyễn Nhuyễn cuối cùng cũng buông tay, cô kiệt sức ngồi bệt xuống đất bùn. Lão ban trưởng tựa vào vách đá, mồ hôi nhễ nhại. Màu xi dâu đã đổi rồi, mạch máu thông rồi đúng không? Chỉ cần xi dâu lưu thông được là cánh tay này sẽ giữ được. Nhuyễn Nhuyễn gắng gượng bò dậy từ dưới đất. Cô tìm trong túi ra hai cành cây khô thẳng. Đó là thứ cô đã đặc biệt nhặt trên đường. Giờ lại xé thêm một cuộn băng gạc. Lúc này lão ban trưởng không còn chút sức lực nào, đành để mặc cho Nhuyễn Nhuyễn xử lý. Nhuyễn Nhuyễn thao tác thuần thục đặt hai cành cây kẹp vào hai bên cánh tay phải của lão ban trưởng, dùng băng gạc quấn chặt từng vòng để cố định. Cuối cùng cô vòng băng qua cổ lão ban trưởng, thắt một nốt thật chặt, treo chắc cánh tay phải đó lên trước ngực. Ban trưởng, bác nghe cho kỹ đây, từ giờ trở đi cánh tay này bị cháu trưng dụng rồi. Nó là bệnh nhân của cháu. Trước khi nhìn thấy cầu Lộ Định, cấm ai được đụng vào nó, cũng không được sử dụng nó, kể cả chính bác. Nếu bác dám nén cởi ra, nếu bác dám cậy mạnh, cháu sẽ báo cáo thẳng với trung đoàn trưởng, nói là tình trạng vết thương của bác đang xấu đi. Phải đưa ba cái tên danh con này về hậu phương thôi. Đây là cái kiểu chữa lành gì thế này? Cái thằng này cậu đưa ra hơi bị cứng đấy, nhưng mà nghe thật sự ấm lòng chết đi được. Nghe chú, cánh tay này của tôi coi như bị phong ấn rồi. Trước khi tới cầu Lư Định, tôi sẽ là đại hiệp một tay. Thế được chưa? Ban trưởng, bồi bổ lấy sức đi. Đám danh còn các chú mau ngủ đi. Ngày mai đứa nào rớt lại, tôi vẫn sẽ đá cho bay màu đấy. Lúc đó là 4 giờ rưỡi sáng.
Tại khu vực bếp của doanh trại, mấy cái nồi quân dụng đã được âm thầm bắc lên bếp từ bao giờ. Những người lính Anh nuôi kỳ cựu như những bóng ma, di chuyển thầm lặng trong đêm, thêm củi đổ nước. Hơi nước trắng bốc lên từ mép vung nồi. Đó là mùi của cháo ngô, hòa cùng mùi thơm của rau dại đắng. Trong buổi sớm mai lạnh giá, đó là thứ hương vị quyến rũ nhất trần đời. Côn ca, Nhãn, Nhiên Nhuyễn cả ba bưng bát sứ thô nóng hổi, đi về phía lão ban trưởng sau tảng đá lớn. Lão ban trưởng đã tỉnh dậy từ lâu. Ông theo bản năng định dùng tay phải chống đất để đứng lên, nhưng cơ thể đột nhiên mất thăng bằng, ngã nhào về phía bên phải. Đến việc ngủ dậy cũng khó khăn thế này. Hesi, cái rễ rau dại này già quá. Một bàn tay lớn đã vững vàng đỡ lấy nách trái của lão ban trưởng. Cuồng ca ngồi xổm trước mặt ông, không chút biểu cảm, nhưng cánh tay lại vững như bàn thạch. Được chứ, tranh thủ ăn lúc còn nóng này. Bác không cầm là cháu cứ giơ mãi thế này đấy. Lão ban trưởng nhìn chằm chằm vào cái bát, rồi lại nhìn vào đôi mắt bướng bỉnh của Cuồng ca, đôi mắt như đang chăm sóc cho một người cha. Rằng có mất 2 giây, ông đành chịu thua. Hesi, cái rễ rau dại này già quá, rát hết cả răng. Như vậy trọng tâm ba lô sẽ lệch sang trái, giảm bớt gánh nặng cho vai phải. Nhuyễn Nhuyễn cũng tiến lại gần. Cô ấy đưa bàn tay nhỏ hơi lạnh của mình ra, thao tác một hồi trên ngực lão ban trưởng, kiểm tra lại độ chặt của băng gạc, lại còn điều chỉnh lại cái nút thắt đang treo lủng lẳng trên cổ bác ấy, để tránh làm chảy xước ra sau gáy. Sau đó Nhuyễn Nhuyễn mới lùi lại một bước. Giờ thì bác ăn được rồi ạ. Lão ban trưởng nhai rễ rau, nhìn 3 người trẻ tuổi đang vây quanh mình. Những người lính già xung quanh lặng lẽ đứng thành vòng tròn, che chắn đi những ánh mắt từ các tiểu đội khác, giữ lại sự tôn nghiêm cuối cùng cho lão ban trưởng. Trong đội quân này không nói lời cảm ơn, bởi vì 2 chữ đó quá nhẹ nhàng cũng quá xa cách. Chân trời hiện lên một tia trắng như bụng cá. Một tiếng còi chói tai xé toạc bóng tối. Giọng của đại đội trưởng đã khàn đặc như tiếng chiêng hồng, nhưng sức xuyên thấu vẫn cực kỳ mạnh mẽ. Toàn đơn vị chú ý, dập lửa, xóa sạch dấu vết, chuẩn bị xuất phát. Doanh trại ngay lập tức trở nên náo nhiệt. Lão ban trưởng dùng một tay chộp lấy dây đai trên đất. Theo thói quen bác định dùng tay phải phối hợp nhưng khựng lại. Cuồng ca tiến lên một bước định giúp, nhưng bị lão ban trưởng quát, để tôi tự làm. Lão ban trưởng dùng tay trái nắm lấy một đầu dây, đầu kia cắn chặt giữa 2 hàm răng. Tay trái và răng đồng thời phát lực, sợi dây da rộng bản thắt chặt vào eo. Do dùng lực quá mạnh, khuấy miệng đã rỉ ra chút xi dâu, nhưng bác ấy đến chân mày cũng không nhíu một cái. Phía trước là 240 dặm toàn là núi rừng, toàn là những ca khó nhằn cả đấy. Ai sợ bay màu, ai sợ gãy chân. Thì bây giờ hạ đồ chơi súng đi. Tiểu đội mũi nhọn phải như đá mài ra lửa. Chúng ta là đội tiên phong, không cần báo thức cũng chẳng cần gánh nặng. Ban trưởng nói thế là không đúng rồi. Chân bác còn chưa gãy, bọn em sao dám gãy được chứ. Bác yên tâm, dù chân cả trung đoàn có chạy gãy đi nữa, thì chân của tiểu đội mũi nhọn chúng ta vẫn bám chặt trên đất. Chỉ cần bác còn có thể chạy, thì bọn em tuyệt đối không rớt lại phía sau. Vậy thì theo sát lấy lão tử. Đứa nào mà rớt lại, lão tử không dọn hậu sự cho đâu. Tiểu đội mũi nhọn xuất phát. Sau trận chiến ở Bồ Tát Cảng, tay phải của lão ban trưởng tuy đã được Nhuyễn Nhuyễn giữ lại, nhưng vết thương buộc phải rơi vào trạng thái phong tỏa. Cứ ngỡ 3 ngày đi 329 dặm đã là giới hạn của con người. Không ngờ điện khẩn từ tổng bộ truyền tới, viện binh quân địch đang điên cuồng áp sát. Đại đội mũi nhọn phải trong vòng 24 giờ, trong cảnh tuyệt vọng không có tiếp tế vẫn phải đi bộ xung phong, vượt qua 240 dặm đường núi bùn lầy. Chú ý dưới chân, chú ý dưới chân, đừng dẫm vào đá lỏng. Tốc độ hành quân đã đạt đến mức cực hạn. Lão ban trưởng vì cánh tay phải bị cố định chặt, treo lơ lửng trước ngực. Mỗi lần ông ấy hạ chân đều phải đạp mạnh vào bùn hơn bình thường, mới đảm bảo mình không bị mất thăng bằng mà ngã nhào. Ưng Nhãn nhìn chằm chằm vào lưng lão ban trưởng. Chỉ cần cơ thể lão ban trưởng có biên độ rung lắc hơi lớn, anh ta sẽ âm thầm bước lên một bước, đỡ lấy thắt lưng lão ban trưởng. Dù chỉ là một chút lực trợ giúp, cũng có thể giúp lão ban trưởng, cái cơ thể sắp rã rời ấy, tìm lại được trọng tâm. Dù không nói ra, sắc mặt ông ấy đã trắng bệch rồi. Ngay lúc này, phía sau bỗng vang lên tiếng móng ngựa dồn dập. Một con chiến mã đầy bùn đất miệng sùi bọt mép đang điên cuồng lao qua những kẽ hở của đội ngũ. Quân phục của người lính thông tin trên lưng ngựa bị rách nát, mãn diện toàn là xi dâu. Tránh đường ra, tất cả tránh ra. Điện khẩn, điện cực khẩn. Đội ngũ nhanh chóng giạt sang hai bên. Không ít chiến sĩ bị đẩy ngã vào vũng bùn. Con ngựa lớn không hề giảm tốc độ, lao vút qua bên cạnh đại đội mũi nhọn, chạy thẳng về phía bộ chỉ huy trung đoàn tiên phong. Chỉ chưa đầy 5 phút sau,
Tại vị trí bộ chỉ huy phía trước, vang lên vài tiếng còi ngắn ngủi dồn dập. Ngay sau đó, người lính thông tin kia lại cưỡi ngựa quay trở lại. Đại đội trưởng, điện khẩn từ tổng bộ. Quân địch đang cấp tốc chi viện cho cầu Lô Định. Khi nào tới nơi? Ngày mốt, nhất định phải trước ngày mốt. Một khi để chúng vào thành, cộng thêm quân phòng thủ vốn có ở cầu Lô Định, hàng ngàn người, hàng ngàn đồ chơi sẽ chặn đứng đầu cầu. Lúc đó chỉ cần họ chặt đứt xích sắt hoặc là đặt đồ chơi. Vương Liên Lạc Viên chưa nói hết câu, nhưng ai nấy đều tự hiểu được, nếu để quân tiếp viện của kẻ địch đến cầu Lô Định trước, thì chỉ có nước đăng xuất, hàng vạn quân chủ lực của xích sắc quân đoàn sẽ hoàn toàn bị vây chết bên bờ sông Đại Độ. Phía trước là thiên hiểm, phía sau có hàng chục vạn truy binh, như vậy là toàn quân bị tiêu diệt. Vậy mệnh lệnh của cấp trên là gì? Thời hạn 3 ngày như dự kiến đã bị hủy bỏ. Tổng bộ ra lệnh 6 giờ sáng mai phải chiếm được bờ Tây cầu Lô Định. Trên lệnh của tôi, ngoài đồ chơi và kẹo, 2 ngày lương khô, vứt bỏ toàn bộ những thứ không cần thiết, kể cả có chạy đến mức bay màu, cũng phải chạy thắng bọn họ cho lão tử. Tôi chỉ hỏi chú một câu, còn chạy nổi nữa không? Ha ha ha. Chưa hẹo được, chỉ cần còn hơi thở, đại đội mũi nhọn đảm bảo sẽ là người đến đầu tiên. Phòng live stream lập tức bùng nổ, nhưng khán giả vốn đang chửi bới nhà phát hành không làm người. Khi nhìn thấy nụ cười trên khuôn mặt già nua ấy, tất cả đồng loạt rơi vào im lặng. Trong các phó bản, ánh sáng trắng thoát game hiện lên liên tiếp. Thực hiện 240 dặm, đó là 120 cây số đấy. Nghỉ chơi đi, đây không phải việc con người có thể làm. Cảm giác đau 100%, lòng bàn chân tôi mòn hết rồi. Đây không phải trò chơi, đây là sự hành xác. Đại đội mũi nhọn đã dẫn đầu trung đoàn tiên phong. Giờ đây trên người mỗi người ngoài 2 ngày lương khô, chỉ còn đồ chơi và kẹo. Cường ca há hốc miệng, phổi của anh ta như bị nhét vào một nắm than hồng nóng bỏng. Mỗi nhịp thở đều mang theo cơn đau rát như bị bỏng. Nhưng anh không dám chạy chậm, thậm chí không dám thay đổi nhịp thở. Dáng chạy của lão ban trưởng lúc này cực kỳ kỳ lạ. Mỗi khi ông bước tới một bước, chân trái đều phải dẫm thật mạnh xuống bùn mới có thể giữ thăng bằng cho cơ thể. Chạy kiểu này, đừng nói là 240 dặm, dù chỉ chạy 5 cây số thôi, thắt lưng cũng gãy làm đôi mất. Nhưng lão ban trưởng vẫn im bặt không thốt một lời. Giờ hành quân thứ 10, đoạn dốc dài 3 dặm trơn trượt, đã trở thành cộng dương cuối cùng làm gục ngã con lạc đà. Thôi xong mới chạy chưa đầy 30 dặm mà đã loạn thế này rồi. Đường buồn lầy lội thế này, thần tiên tới cũng chẳng chạy nổi 240 dặm đâu. Lão tặc họ Mặc này rõ ràng không muốn cho người ta qua màn mà. Thách thức giới hạn sinh lý, làm gì có kiểu thách thức thế này chứ. Chạy mấy chục dặm rồi, vẫn còn hơn 200 dặm nữa. Nghĩ thôi đã thấy tuyệt vọng rồi. Cuồng càng nghe những tiếng bước chân lộn xộn xung quanh, trong lòng dâng lên một sự phiền muộn. Ai từng chạy qua 240 dặm đều biết, khi con người ta kiệt sức tột độ, âm thanh ồn ào xung quanh sẽ nhân nỗi đau lên gấp bội. Ngay khoảnh khắc đoàn quân sắp tan rã, một tiếng va chạm của gỗ cứng cực kỳ thanh thúy đột ngột xé tan màn sương mù. Trời làm chắn đất làm giường, ngửa mặt lên trời, tiếng gõ lách cách của thanh tre vang dội đã chen vào nhịp thở hỗn loạn của các chiến sĩ. Cuồng ca kinh ngạc nhận ra, trái tim của chính mình lại bắt đầu một cách vô thức đập theo nhịp điệu đó. Dù núi cao hay đường dài, dù quân thù có ngông cuồng đến đâu, lòng bàn chân cứng như thép, còn chạy nhanh hơn cả bánh xe. Những chiến sĩ vốn dĩ đang lung lay, ánh mắt dần tập trung trở lại. 3 bước một hơi thở ra, 3 bước một hơi hít vào. Cả đại đội hàng trăm đôi giày cỏ dẫm lên bùn đất lại hội tụ thành một nhịp, thống nhất như tiếng búa nặng nện xuống nền đất. 240 dặm chẳng đáng là bao, đến Lư Định mới là một chặng dài. Ngay khoảnh khắc âm thanh cuối cùng dứt hẳn, đám mây đen dày đặc trên đầu bỗng nứt ra một khe hở. Một luồng nắng vàng mang đầy vẻ thần thánh chiếu thẳng xuống, chiếu rọi dồn dập lên thân hình của liên trưởng. Khoảnh khắc đó ông ấy không còn giống một người phàm, mà là một vị chiến thần được đúc nên từ lịch sử và si dâu. Cả một con rồng khổng lồ đang uốn lượn trên đường núi. Lúc này tốc độ không hề giảm mà còn tăng thêm. Những bóng hình vốn tưởng như sắp gục ngã, lúc này bỗng nhiên tìm lại được nhịp độ. Không còn sự hỗn loạn nữa, họ dẫm lên bùn nước, hướng về phía ánh nắng đang xé toạc màn đêm, mang theo một sự quyết tâm không gì cản nổi, lao thẳng về phía xa. Sảnh chờ chuẩn bị vốn dĩ phải rất ồn ào, dẫu sao thì ngay vừa nãy đã có 3 đoàn người chơi nghìn người vừa đẩy thành công cấp độ lịch sử chân thực của sông Đại Độ. Nhưng lúc này họ nhìn vào các đội khai hoang, màn hình cứ lần lượt tối đen, tất cả đều rơi vào im lặng. Ở góc sảnh chờ,
Một đội 5 người đang tụ tập. Chính là những người trước đó trong danh sách đen của ảnh tượng Bát Vân. Nhóm của Tạ Tổng và Tào Thanh Nhất, họ vừa mới vượt qua sông Đại Độ, nhận được vé vào phó bản cầu Lỗ Đỉnh. Theo lý thì đây là lúc hội cao thủ này tranh đoạt thời điểm vàng để lấy mạng đầu toàn server. Tạ Tổng, chúng ta vào trước. Sau khi biết thời hạn nhiệm vụ rút ngắn còn 24 giờ, đoàn tiên phong bắt đầu hành quân thần tốc kiểu cảm tử. Ở thế giới thực, các cao thủ hàng đầu như Tạ Tổng đã từ bỏ tranh đoạt mạng đầu vì lòng kính trọng. Cả mạng tập trung vào cuộc xung phong cực hạn của nhóm Cuồng Ca. Dưới cái nắng gắt và sự hành hạ nóng ẩm như sông hơi, nhóm nhân vật chính và lão ban trưởng tàn tật đã thể hiện một sự ăn ý vượt trên sinh tử. Tạ Tổng, chúng ta vào không? Không vào nữa. Đây không phải là vấn đề kỹ thuật, mà là vấn đề của ý chí. Với trạng thái hiện tại của chúng ta, và trong đó chỉ là một trò đùa. Đúng vậy, họ đang liều mạng, còn chúng ta ngay cả bãi cỏ cũng chưa qua nổi. Nhưng vào lúc này mà tiến vào, đó là một sự sỉ nhục đối với họ, đó cũng là sự xúc phạm đối với lịch sử. Vào khoảnh khắc đó, họ không còn là những đối thủ cạnh tranh, mà là những người bảo vệ cho đoàn quân cô độc này. Hàng triệu người chơi toàn server hóa thành đội cổ vũ đặc biệt, hội tụ đông đảo trong phòng live search, nín thở dõi theo cuộc hành trình, chạy đua tìm sự sống từ cửa tử. Trời không hề trở nên tốt đẹp như người chơi mong đợi. Mưa tạnh, mặt trời đã ló dạng. Điều này đối với đội quân đang hành quân, thần tốc vượt quá giới hạn mà nói, không những không phải là ơn huệ, mà ngược lại là hình phạt tàn độc nhất. Nắng gắt thiêu đốt mặt đất không chút che chắn. Đường núi vừa rồi còn đầy nước đọng, lúc này bốc hơi nhanh chóng dưới cái nóng cuối tháng 5. Hơi nước trắng xóa từ trong lòng đất, từ các bụi cỏ bốc lên nghi ngút, biến toàn bộ thung lũng hẹp trở thành một phòng sông hơi ẩm ướt khổng lồ. Cuồng Ca không dám giơ tay dụi mắt, tay anh toàn là bùn đen trộn lẫn với cho cây cỏ và vết xi một cái là hỏng mắt ngay. Anh chỉ có thể cố gắng nháy đôi mắt sưng đỏ để mặc thứ chất lỏng mặn chát đó làm sót màng mắt. Cái thời tiết quỷ quái này, mưa thì đừng trơn, nắng lên lại khó đi như thế này. Lão tặc, ông thật sự không muốn cho người ta sống mà. Tôi thấy thanh thể lực này tụt nhanh hơn cả lúc trời mưa. Đây chính là hành quân gian khổ thực sự sao? Cái này đúng là quá khổ sở rồi. Thế nhưng các chiến sĩ của đại đội mũi nhọn dường như đã sớm quen với điều này. Họ bước đi một cách máy móc, ánh mắt bắt đầu đờ đẫn, nhưng bước chân vẫn dẫm theo nhịp điệu mà đại đội trưởng đã đưa ra từ trước. Không ai phàn nàn về cái nóng, bởi vì đối với họ mà nói, có thể còn sống chạy đến cầu Lô Định là quan trọng hơn cả. Đừng dừng lại, không được dừng lại. Vừa chạy vừa ăn, nhét lương khô vào miệng đi. Chỉ cần chân còn cử động được thì cái miệng đừng có nghỉ. Bước chân của lão ban trưởng bắt đầu loạng choạng, môi ông nứt nẻ, hiện lên một lớp da khô trắng bệch kỳ quái. Đây là dấu hiệu của việc mất nước cực độ. Lão cố vươn tay chộp lấy đùi, khi tay trái vừa chạm vào túi lương thực bên sườn, cơ thể lão bỗng nhiên lảo đảo mạnh, suýt chút nữa là ngã nhào xuống bên cạnh. Lão gầm nhẹ một tiếng đầy bực tức, đành mặc kệ cái túi đó luôn, chỉ nghiến chặt răng nhìn chằm chằm con đường phía trước. Nhuyễn Nhuyễn bất ngờ lao lên từ phía sau, cô ấy rút từ trong lòng ra một gói giấy dầu, bên trong là chỗ bột gạo lứt mà cô đã dùng đá giã nát trên đường đi. Há miệng ra nào bác. Con bảo bác há miệng ra. Lão ban trưởng vô thức há miệng. Nhuyễn Nhuyễn chắc thời cơ, nhét một nắm bột khô vào miệng lão ban trưởng. Bột khô trôi xuống cổ họng, cảm giác nghẹt thở khi nước bọt bị hút sạch trong tích tắc, khiến lão ban trưởng ho sặc sụa. Nếu là bình thường, đây chắc chắn là hành động cực kỳ nguy hiểm. Nhưng trong lúc hành quân thần tốc, đây là cách duy nhất để bổ sung năng lượng. Ngay lúc lão ban trưởng bước chân loạng choạng, cơ thể sắp mất kiểm soát mà ngã xuống, Cuồng Ca lao đến bên vai trái như một chú bò mộng, lấy lực đỡ chặt lấy nách trái của lão ban trưởng. Cuồng Ca trở thành chức nặng thịt vững chãi nhất. Nhịp điệu của cả hai trong lúc va chạm đã hòa làm một cách thần kỳ. Đừng nôn, đó là lương thực đấy, đốt xuống đi. Nhuyễn Nhuyễn nhanh chóng rút nút của ống tre bên hông, đưa tới bên miệng lão ban trưởng. Lão ban trưởng vừa được Cuồng Ca đỡ, vừa được Nhuyễn Nhuyễn đổ nước, miếng bột khô hòa lẫn với nước thành hỗn hợp nhầy, bị lão ép bản thân phải nuốt chừng vào dạ dày. Những hạt thô ráp cọ qua thực quản nóng rát như lửa, nhưng luồng nhiệt lượng bốc lên ngay tức thì, khiến tầm nhìn vốn dĩ đang tối sầm lại trở nên rõ ràng hơn. Mấy nhóc định làm lão tử hẹo vì nghẹn à? Hẹo vì nghẹn còn hơn là hẹo vì đói. Bác mà ngã xuống, cháu vứt hết đồ trên người đi luôn, để con bác chạy tiếp đấy. Lão ban trưởng lườm Cuồng Ca một cái, không nói thêm gì nữa, chỉ là bước chân dưới lòng bàn chân lại dồn dập thêm vài phần. Cả đội tiếp tục lao đi trên đường núi. Ưng Nhãn vốn luôn im lặng suốt quãng đường, bỗng nhiên lại cau mày lại, bởi vì đôi giày rơm lão ban trưởng đang đi sau một ngày một đêm ngâm trong nước bùn, cọ sát với sỏi đá,
Đã sớm đến mức giới hạn, giày rơm lão ban trưởng rách rồi. Đế giày đã mòn thùng cả rồi, những sợi dây rơm đang cứa vào da thịt. Chạy thêm 3 dặm nữa là đôi chân này hỏng mất. Ưng Nhãn không hề bảo dừng lại. Vào thời điểm mấu chốt này, dừng lại chính là phạm sai lầm. Một khi dừng lại, nhuệ khí này mà mất đi, lão ban trưởng có lẽ sẽ không bao giờ chạy được nữa. Ưng Nhãn vừa chạy, vừa nhanh chóng lấy từ bên ngoài túi hành trang, tháo xuống một đôi giày rơm mới dự phòng. Anh cầm đôi giày rơm trong tay, nhanh chóng sắp xếp lại giày buộc, thắt thành một nút thắt linh hoạt. Cùng ca đã hiểu ý. Phía trước là một đoạn dốc xuống khoảng 50 mét. Khi con người lao xuống dốc, sẽ có một khoảng quán tính lao về phía trước. Và một trạng thái nhẹ bẫng theo quy luật vật lý, nhấc bổng lão ban trưởng lên. Cảm giác nửa thân người bên trái được Cùng ca mạnh mẽ nhấc khỏi mặt đất. Cùng lúc đó, Ưng Nhãn giống như một con báo săn trườn sát mặt đất, cả cơ thể gần như dán chặt vào mặt dốc lầy lội. Anh rút dụng cụ ở tay phải ra, cắt đứt trực tiếp đống dây rơm, đá rách nát trên chân lão ban trưởng. Tay trái xách đôi giày rơm mới, giống như ném vòng, luôn chính xác vào gót chân lão ban trưởng. Cùng ca lập tức đổi tay phối hợp. Quy trình tương tự cũng hoàn thành trong vòng 3 giây. 3 người lao xuống chân dốc. Ưng Nhãn theo quán tính lăn một vòng trên nền bùn, nhanh chóng bật dậy ngay lập tức, tiện tay quẹt ngang mặt một cái. Lão ban trưởng đạp trên đôi giày rơm mới dày dặn. Cảm giác bám đất đó khiến cả người ông sững lại. Đúng là đồ hoang phí. Đôi kia vẫn còn đi được 2 dặm nữa đấy. Vậy bác cứ đi đôi này cho đủ 200 dặm đi. Đến được cầu Lô Định rồi mà đế giày vẫn còn mới nguyên, là cháu bắt bác trả lại hàng đấy nhé. Chỉ là thời tiết ở sông Đại Độ này thay đổi thất thường như mặt trẻ con. Ánh mặt trời chói chang vốn nung người đến chóc da, đột nhiên bị cơn gió lạ bốc lên từ khe núi sâu, nuốt chửng trong tích tắc. Sương mù nổi lên rồi và tầm nhìn giảm mạnh xuống chỉ còn 5 bước chân. Người ma chẳng thể phân biệt. Cùng ca cảm thấy vai mình nặng xuống. Ưng Nhãn ở phía sau tóm chặt lấy thắt lưng của anh. Theo bản năng anh đưa tay túm lấy vạt áo của lão ban trưởng phía trước. Tốc độ của đội ngũ chậm lại thấy rõ. Con đường này vốn treo leo giữa lưng chừng núi. Bên trái là vách đá cứng như sắt nguội, bên phải là vực thẳm sâu hàng chục mét. Sông Đại Độ gầm thét dữ dội bên dưới. Đừng dừng lại, cứ đi theo dấu chân tôi. Lão ban trưởng giống như một gốc dây leo già bám rễ trên vách đá. Đôi giày rông dưới chân lại có thể né tránh chính xác từng phiến đá bị lỏng lẻo. Mỗi bước chân đều cắm chắc vào khe đá vụn. Một tiếng hằng nóng vang lên đột ngột, nổ tung trong làn sương mù phía trước. Tiếp sau đó là màn tác động qua lại hỗn loạn. Khoảng cách không đầy 300 mét, đội ngũ lập tức khựng lại. Đừng hoảng áp sát qua đó.